đôi làn môi con nghiêng về vú mẹ như cây lúa trổ nghiêng về phố xa. Như hương hoa thơm nghiêng về ngọn gió, đôi làn môi con ngậm bầu vú mẹ như búp hoa huệ ngậm tia nắng trời. Trăng trong con ơi hãy uống, rồi mãi sau lớn con ơi hãy nghĩ, hãy nghĩ những điều trăng trong. Ôi đẹp trăng rằm đã qua tôi tăm. Ôi trăng rằm và cả sao xa, lũng linh mặt nước đêm huyền diệu, cát bụi đường tơ hoa ngọc.